Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss, and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức thần thịnh, vì thứ Pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh, tinh chiến diệu Pháp luân giáo đạo ngã môn, như há liêu sanh tử lý khổ đạt lạc, tất chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Saranto Suche Doye Ola Hodi Samyao Samputo Xie. Nam mô Tát Đáp Tha Tô Đà Đaya Raha La Đế Tam Miệu Tam Bộ Đa Tọa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the Descom One's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa, bai jie wan jie nan zao yu, guo jin jian wen de xiao zhi, yan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good noble advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Kiên Hóa, kính sư cô và quý vị thiền tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, chư Phụ Sang人,各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。We are on slide 242 of the Earth Source of the Amitabha Sutra. Đang ở cái tấm 242 của Kinh A Di Đà. It talks about, excuse me here, I'm trying to switch to my notebook here because this thing here doesn't have still checking the spell checking in Chinese and Vietnamese and everything. So only mine hasn't have that kind of problem. Because it's too busy. So this Amitabha slide right here. Yeah, can we turn it off? And then we switch it, and then. And I go to my slide here. Open up the link. Okay, there you go. Thank you. And then I blow it up a little bit. Okay.
Can we see? Can you see up there? It's good, huh? Okay. Palaces. There's some palaces between and above the lotus pools. Có những cái lâu đài ở giữa lầu với trên ở giữa những cái hồ hoa sen, với là với ở trên những cái hồ sen. They're called palaces because they're many stories. Did we go through this or not last week? So they have many stories and they're tall. That's why they're quite tall. They can be pretty tall. Actually they are quite adorned because they are adorned by the many jewels. They're much more adorned than a typical palace. I think we've been through this last week before. Okay. So I move on to the next slide, 243. The gold seems to be the gem of choice in all the gems because it has 4 virtues. Lý do mà mấy cái vàng là được thích ở trong những cái loại báu tại vì nó có 4 cái loại đức tính. Anyone translating for Ru Chính? Oh, you are. Okay, very good. Number 1 is durable. Thứ nhất là nó bền vững. Number 2 is soft and malleable. Nó mềm và nó dễ uống. So you can make it into different kinds of forms. Its color is bright. Cái màu nó sáng. And its price therefore is expensive. Nó đắt tiền. Okay? Lotuses. Trong có nhiều hoa sen. Lotuses, in the sutra they mention lotuses of 4 different colors. Trong kinh Phật thuyết A Di Đà nói trong cái nói về có 4 cái loại hoa sen khác màu nhau. The 4 colors emit the light, symbolizing những cái hoa sen 4 màu này nó phát hào quang, nó tượng trưng cho the 4 application mindfulness, cái tứ niệm xứ, the 4 proper efforts, 4 cái chánh cần, and the 4 bases of spiritual powers, hoặc là tượng trưng cho 4 cái nền tảng của thần thông. We go into these a little bit later down in lecture. Trong tương lai mình sẽ giảng về những cái phần nhiều hơn một tí. Each lotus is big or small depending on your level of samadhi power. Cái hoa sen mà quý vị có đó, hiện bây giờ quý vị niệm Phật có hoa sen bên Tây phương cực lạc đó, thì nó có nhỏ lớn tùy cái công phu của quý vị. Okay? The more you recite, the bigger the lotus becomes. Càng niệm càng nhiều thì cái hoa sen nó càng to hơn. If you stop reciting, however, it shrivels and dies. Nếu như quý vị ngừng niệm Phật thì nó héo và nó sẽ chết. At your death time, you will be reborn on this lotus, your personal lotus. Khi quý vị mà chết thì quý vị sẽ sanh vào cái hoa sen này. So for example, we are all the living beings of the 10 directions who bring forth the resolve to recite the Buddha's name. Mỗi cái chúng sanh trong cái Tây phương, trong 10 phương, trong cái pháp giới này mà phát tâm niệm Phật. What happens is naturally you will be in the jewel or pond in Western Pureland. There is born a lotus. Thì tự động bên cái Tây phương cực lạc, trong cái hồ của cái bảo hồ của Tây phương cực lạc ấy, thời bỗng nhiên hiện ra một cái hoa sen. And depending on the strength of your recitation power, tùy cái sức lực niệm Phật của quý vị thì cái hoa sen nó tăng trưởng. So it grows accordingly, and
And when at the end of your life, then you are transformationally born into the lotus. Rồi khi quý vị chết thì mình sẽ được hóa thân, hóa sanh vào cái hoa sen này. And therefore, that's why the Pureland Dharma says that you born there, you take the lotuses as your parents. Bởi vậy, pháp môn tịnh độ nói là quý vị hóa sanh qua Tây phương Cực Lạc thì được coi là cha mẹ mình là hoa sen. So in other words, in this kind of birth from transformation, cái phương pháp mà hóa sanh này á, thì nó làm cho là rất thanh tịnh. It's very pure kind of birth. Cái loại sinh trưởng rất là thanh tịnh. And when the lotus blooms, khi mà cái hoa sen nó nở ra thì nó mở ra thì mình thấy được Đức A Di Đà Phật. We are able to see Amitabha. Okay? And this particular sutra here mentions only 4 colors, but actually there are many more colors. Kinh chỉ nhắc về có 4 màu thôi, nhưng thiệt ra có nhiều, nó vô tận màu khác nhau nữa. 246. In the Contemplation Sutra, trong cái kinh Quán kinh của có nói, each pool has numberless lotuses. Mỗi cái bảo hồ nó có vô tận cái hoa sen. And actually, in each lotus, you have like numberless 7-jeweled lotus flower. Mỗi cái hồ nó có vô tận cái loại bảo hoa sen. They can be different sizes. Nó có thể nó có những cái nó có thể lớn nhỏ, nó khác nhau. There are could be one yochana as big as one yochana. Có những cái nó khoảng chừng một nayotha, tức là khoảng chừng 13 dặm. It's about 13 miles, big, wide, and it represents your blessings, your roots. Cái hoa sen nó lớn là nhỏ là nó tượng trưng cho cái phước đức của quý vị. So for example, if you this is why we allow you to get a rebirth plaque beforehand. Bởi vậy cái bên phía mình có cái cơ hội để mà dừng một cái bài vị vãng sanh trước khi mà mình chết. So before you die, so you receive the aid in the reciting of Buddha's name. Thì làm như vậy thì quý vị nhận được cái sự tiếp sức để mà niệm Phật. So in the process, then you help grow your own lotus in a lotus pool. Thành quý vị đang được giúp tăng trưởng cái hoa sen của mình trong cái hồ của mình đó. Okay, so that's and the size of that lotus is represents your recitation power. Cái size. See, I haven't meditated for so long now. I meditated for 10 minutes now. I'm somewhere else. Cả 2 tháng là tới đây không có thời giờ làm việc suốt ngày, thành ra bây giờ có tí thời giờ ra ngồi thiền một cái, bây giờ cái óc nó quên hết tất cả. My mind is so blank right now. Cái lớn nhỏ nó tùy anyway, so that's the nature of the Dharma. Bây giờ cái pháp là như vậy. Chẳng hạn như bên
And then so in a similar fashion, cũng tương tự như vậy. Sau khi quý vị chết rồi, so after you pass away and you get to be reborn to Western Bliss Pureland, thì quý vị được vãng sanh qua bên Tây phương cực lạc. Okay? Now you get the chance to grow, to specialize in growing your own lotus. Thành quý vị qua bên kia tự động mỗi ngày tu hành thì cái hoa sen càng ngày nó càng nở. Okay? And if you get the rebirth plaque, then what happens is that you grow your own lotus as well. Let's say the temples, okay, that you where you have your plaque as well is reciting Buddha's name, and so they also help you grow your lotus as well. Okay, so that's the nature of that plaque Dharma. Để cái pháp là cái pháp bài vị nó có nghĩa như vậy đó. Họ qua bên kia mà là quý vị từ tăng trưởng cái hoa sen của mình, rồi mấy cái chùa mà quý vị có mấy cái bài vị đó, okay, họ đang niệm Phật, họ giúp quý vị làm cái hoa sen nó lớn hơn nữa. Okay, is it clear? Okay. These lotuses are as large as carriage wheels. Những hoa sen này nó lớn giống như là những cái bánh xe. Okay. Now, the reason that the sutra mentions carriage wheels, lý do mà nói về những cái bánh xe này, because it symbolizes the spirit of Pureland Dharma. Nó nói về cái bánh xe là tại nó tượng trưng cho cái tinh thần của cái pháp môn tịnh độ. Okay. Mình tu pháp môn tịnh độ, we practice the Pureland Dharma. We aspire to be reborn to Western Bliss Pureland. Mình hy vọng, mình ao ước được sinh vào cái bên Tây phương cực lạc để làm cái gì? So that we can grow our own lotuses. Để mình qua bên kia, mình có thể làm tăng trưởng hoa sen của mình. Because the bigger it is, then in the future, the more living beings you can help ferry and cross over. Thành ra nếu như qua bên kia mà cái hoa sen của mình nó càng ngày nó càng lớn chừng nào thì trong tương lai á, mình càng có thể độ nhiều chúng sanh hơn. Okay? Any questions? Okay. So this so the carriage wheel there is mentioned to sort of a soft allusion to the fact that even though we aspire to get saved, to escape birth and death for ourselves, actually our goal is to come back and help others escape birth and death as well. Bởi vì dùng cái bánh xe để tượng trưng cho cái pháp tịnh độ mình á, mặc dù á về cái trên phương diện á, mình nói là mình chỉ lo mình vãng sanh thôi. Okay? Mình muốn thoát cái sanh tử thôi, mình chỉ lo cho mình thôi. Thì ra mình đó là cái bước đầu thôi. Mình qua bên kia để mình tu, để sau trong tương lai mình trở lại, mình cứu người khác. Đó là cái đó là lý tưởng của mình. So that's the Pureland Dharma ideal right there. You have to understand you need to save yourself first. Okay? Before you have, so you go there, you save yourself, and then the objective after you save yourself is that then you acquire the ability to save others. Cái pháp tịnh độ là thứ nhất mình tự cứu mình cái đã, cứu vãng mình cái đã. Rồi trong tương lai khi mình có sức á, mình sẽ trở lại mình cứu vãng người khác. Okay? Any questions? (246) Yeah. The four colors are, 4 cái màu là gì? Blue, yellow, red and white. 4 cái màu là xanh, màu vàng với màu đỏ với màu trắng. They have the corresponding lotus flower in Sanskrit also listed out for your reference. Cái màu xanh á, thì cái hoa nó có tên là nó có những cái tên Ubakla. So Utpala for blue, Kumuda for yellow, màu vàng thì nó gọi là câu vật đầu. Red is called Padma. So you see this Padma Buddha, and you hear the Padma flower Buddha. This is red lotus flower. Bát đầu ma, như nhiều khi có nghe bát đầu ma Phật.
Or the white flower is called Pundarika. Nó tên là phân đà lợi. They symbolize the 40 positions causal virtues. 4 cái loại màu hoa sen này nó tượng trưng cho 40 cái hành, cái 40 vị nhân đức. What does it mean? It means that it represents the bodhisattva levels or attainments. Okay. 40 cái vị này nó tượng trưng cho cái trình độ của cái 40 cái trình độ quan trọng của giai cấp của những cái pháp Bồ Tát đạo. Okay? Any questions? Okay. Sao? Có hoa sen. He says, if you recite Buddha's name or you think of the Buddha, can you get a lotus as well? Có nhá. Of course you do. It's not different. Nó cũng vậy thôi. Okay. Cái lý do người ta nói niệm Phật, ta nói nên niệm một cái vị Phật ở này nọ, tại muốn mình chuyên tâm thôi, chẳng cần phải. Mình có nhiều người có duyên, tôi muốn ta quán Phật chẳng hạn, tưởng là một cái pháp môn quán, là cũng hoa sen. See, the reason that we teach about reciting Buddha's name is because it's a real popular and easy to execute Dharma door. There are actually some other people who are more inclined to differently to let's say to contemplation, then they can contemplate the Buddha. So to think of the Buddha is a form of contemplation of the Buddha. That too will to create a lotus. Okay. To give you a brief introduction of these 40 positions. Nói cái vị giới thiệu cho cái vị biết trong cái nhân để biết cái pháp môn này. Of these 40 positions of the bodhisattva levels. Okay. After you practice the bodhisattva path. When you practice the bodhisattva path, okay, there are 40 stages of your practice where they are described in the Flower Adornment Sutra. Khi mà quý vị tu cái Bồ Tát đạo thì trong cái kinh Hoa Nghiêm á, có mô tả một cách rất chính xác 40 cái vị, một cái vị của cái sự thành tựu của quý vị. So they are basically the 10 dwellings. Thứ nhất là thập trụ. And then the next level is the 10 practices. Thứ nhì là thập hạnh. The third one is the 10 transferences. Cái thứ ba là thập hồi hướng. The fourth group is the 10 grounds. Cái nhóm thứ tư là thập địa. So for example, the 10 dwelling, chẳng hạn như cái thập trụ, cái nhóm đầu tiên thập trụ là cái nhóm mà giúp quý vị tu you focus on cultivating contemplating emptiness. Cái lúc đó là quý vị đang tu cái pháp quán không.
when you go to the 10, when you graduate to the 10 practices, thưa quý vị, sau khi tu thành cái thập trụ rồi, thì quý vị phải tu cái pháp quán tục. So now you contemplate the mundane. So those are the 10 practices. And then after you graduated from the 10 mundane contemplation, quý vị quán 10 cái tục đó xong rồi, quán tục 10 vị đó xong rồi, then you graduate to the 10 transferences. Quý vị sẽ phải được lên lớp tu cái 10 hồi hướng. Okay. And once you graduate from the 10 transferences, khi quý vị mà tu xong cái thập hồi hướng rồi, thành quý vị sẽ giác ngộ. That's how you become enlightened. Easy, right? Now you know how to become enlightened, text. Is that easy? You only need to practice 30 different positions and you make it to the first round. That's it. Quý vị cần tu 30 cái vị trụ, thập hạnh, thập hồi hướng thì sẽ được giác ngộ. Dễ không sư cô? Ngày nay là nói về cái hồi hướng, về giác ngộ để mà cho sư cô biết, để mà nó dễ dàng như vậy nữa. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Quả Ngân có thắc mắc về cái gì giác ngộ không? No? Okay. Yeah. The question is the 10 practices. What do you contemplate? Quán cái tục. You contemplate the mundane. When you practice the 10 transferences, khi quý vị tu thập hồi hướng, thì quý vị quán cái trung đạo. You contemplate the middle way. Okay. When you get there, we teach you. Khi mà quý vị tới cái trình độ đó rồi, chúng tôi sẽ dạy quý vị, đừng có lo. Okay. Right now it's premature. Vì hỏi bây giờ cũng vậy thôi. Hỏi bây giờ chỉ là biên xuống rồi, chả có lời nữa. Okay. In fact, let me tell you, let me put it this way. Nói cho quý vị nghe. This is why the Flower Adornment Sutra is called the Sutra of the Sutras. Bởi vậy trong cái kinh Hoa Nghiêm mới gọi là cái vua của kinh. Tại sao như vậy? Because it documents how to practice it. Bởi vì trong cái kinh đó nó mô tả ra cái phương pháp tu là cái gì. Okay? Có kinh đó mới có thôi. You can only find it there. Okay? And so it describes you the whole practice from zero to you become a Buddha. Tại kinh nó rất quan trọng. Nó cho mình cái phương pháp để thấy cách tu từ một cái địa vị là phàm phu của mình cho tới khi mình thành Phật luôn. Okay? Thành ra, this is why the Flower Adornment Sutra is the actual sutra itself. Okay? Bởi vậy cái kinh mà Hoa Nghiêm á, cái bản chính của kinh Hoa Nghiêm á, you know where it is? Biết cái bản chính Hoa Nghiêm ở đâu không? Take a guess. It documents everything. Documents every single aspect of the cultivation process. Cái bản chính kinh Hoa Nghiêm á, nó mô tả cái phương pháp để mà tu luyện cho đến khi mình thành Phật luôn. Tất cả những phương pháp tu luyện. Thành bản chính ở đâu? Ở cung của con rồng đó. So it is down there in the Dragon King Palace, okay, in Great Ocean. Okay. And you know what that how big that volume, that main volume? Quý vị biết cái bản kính nó lớn chừng nào không? Cô biết nó lớn chừng nào không? Chưa xuống không biết hả? She said, I haven't been down there yet, so I don't know. Quý vị tưởng tượng coi, nó lớn chừng nào?
you read that, okay, you can find every single aspect of your cultivation. Đọc cái bản đó có thể thấy được tất cả những cái khía cạnh của cái tu hành cho đến khi mình thành Phật luôn. Therefore, that particular edition is as big as the Dharma realm. Bởi vậy cái bản đó nó lớn giống như là cái pháp giới luôn. Không phải 80 quyển là cái bản nhỏ nhất. Cái bản nhỏ nhất thì ra nó mấy trăm ngàn câu, như đều mình chỉ đem qua có 80 cuốn thôi, ở bên Trung Hoa thôi. Đó là một cái tượng trưng thôi. Thành ra cái pháp mình học, bởi vậy cái pháp mình học á, một cái vị học mà mình học trong kinh Hoa Nghiêm, một cái vị học người ta nghiên cứu kinh điển á, là một cái phần tượng trưng nhỏ của cái bản nhỏ nhất thôi. Thành ra cần người dạy, thầy giảng cái đó như vậy là cái vị đọc cái vị hiểu không nổi đâu. Nó tượng trưng mà, nó có nhiều hàm nghĩa dễ sợ lắm. So the smallest, the version we have here in our human realm right now has 80 rows. It's only a subsection of the smallest version of the Flower Adornment Sutra. Therefore, it contains a lot of things. It has a lot of things that need to be explained to all of us, because that's why you need that's why you need someone to explain it to you. Bởi vì phải cần người giảng cái kinh Hoa Nghiêm cho quý vị như vậy nữa. And you know, we have a real treat here in the West. Mình rất là có phước, mình rất lớn trong cái cõi Tây phương này, because in the West was explained. Okay. Tại bên Tây phương này, cái kinh Hoa Nghiêm được giảng ra by the great master Shen Hoa. Tại ngài Tiên Hoa ngài giảng cái đó ra. So and he did a tremendous favor. Khi ngài làm như vậy, ngài giúp mình cái công lao rất là lớn lao. Because now it's being translated into English. Bây giờ họ đã được dịch ra bằng tiếng Anh. Okay. So in the future, if you cultivate and you cannot find a good knowing advisor, nếu trong tương lai cái vị tu mà không kiếm được một thiện tri thức, you can consult with Master Shen Hua's version of the explanation. That you can look at that as your own good knowing advisor. Thành quý vị mà kẹt mà không biết đường mò, có thể nhìn vào cái bản mà ngài Tiên Hóa giảng cái kinh Hoa Nghiêm đó. Cái bản đó có thể gọi là thiện tri thức của quý vị, because it explains you how to practice. Giúp quý vị hiểu làm sao mà tu luyện. I tell you the truth. That's what I look to when I cultivate it. Lúc mà tôi tu, lúc tôi cần, tôi phải nhìn cái bản đó để mà tôi tu. Okay? So I thought I'd give you that tip today. Nói quý vị, cho quý vị, giới thiệu cho quý vị biết. And that's why down the road in the future, I also have to explain the Avatamsaka Sutra as well, because I want to help explain all the facets of cultivation to help you practice. Trong tương lai, tôi sẽ hy vọng sẽ có cái duyên để mà giảng cái kinh Hoa Nghiêm để quý vị, để thêm một cái vài khía cạnh khác về cái tu hành, cái Bồ Tát đạo. Okay? So, if you hold your breath, text it might be about 8 years or so down the road. Nếu quý vị nín thở khoảng chừng 8 năm nữa tôi sẽ bắt đầu giảng. Okay? Hope you're around, Roberta. 8 năm tôi mới giảng mấy cái kia xong. So the question is, how come in the people, why is it said that the Buddha explained the Flower Adornment Sutra in 21 days? I wasn't there. Tôi đâu có ở đó, làm sao tôi biết được? So I don't know why it only took 21 days. Tôi làm sao mà nó Yeah.
21 ngày là tại vì 21 ngày của thế gian. It's 21 days in the human realm. Đó là tính 21 ngày mà trong cái cõi thế gian này thôi. In fact, he did it when he was in samadhi. Ngài đang giảng cái kinh đó trong lúc ngài nhập định. And he explained it to the bodhisattvas only. Mà chỉ giảng cho những vị Bồ Tát thôi. And therefore, bởi vậy khi mà giảng Bồ Tát á, giảng rất là lẹ. He can explain very fast. Thì when you explain things to bodhisattvas, you can do it pretty fast. Is it possible? Nghe được không? It's just like you speed up your recorder, play it very fast. Mình giống như là mình đang chơi cái máy đó, bấm máy cho nó chạy lẹ thật lẹ thôi. Thì người Bồ Tát ta nghe được, mình nghe không được. So that's why it's explained only to the bodhisattvas, because even though he explained it pretty fast in samadhi, the bodhisattvas were in samadhi, therefore they could grasp it. Lúc mà Phật giảng trong cái định của ngài, thì ngài giảng rất là lẹ. Thì người Bồ Tát phải có cái định lực rất là cao mới hiểu được cái đó. That is why it is said that the arhats could not understand it because their samadhi power is insufficient. Bởi vậy mới nói là những người thanh văn á, người ta nghe không được, ta hiểu không được, tại sao? Định lực chưa đủ. Okay? Any questions? Pháp tạng là ngày tỳ kheo, pháp tỳ kheo là ngày A Di Đà hay là pháp tạng nào? Là ông nào? Tôi không biết chuyện đó. Tôi phải hỏi nè. She asked a question about Dharma store bhikshu explaining to the Empress Wu Zetian in China. I'm not aware of that anecdote. So tôi không biết chuyện đó. Cô phải nói chuyện sau về chuyện đó ha. Okay, mình nói chuyện sau. So I have to take it up with her in private later. Okay. So I'm hoping to explain the Flower and Adornment Sutra as well because it needs to be explained so that we can give you more angles on the Bodhisattva practices. Và cần giảng kinh Hoa Nghiêm tại vì cần cho quý vị thêm nhiều cái khía cạnh để nhìn nhiều cái khía cạnh khác về cái pháp tu Bồ Tát đạo. And so that's why I need to finish with the other, prepare you by finishing some more sutras to prepare the groundwork. Bởi vì phải cần phải giảng mấy kinh khác trước đã để cho sửa soạn cho quý vị. And by the time so it's going to take several years before you're ready. Phải cần sửa soạn vài năm quý vị mấy năm quý vị mới xong được. And then I explain, I will probably need to about 10 years to 20 years to explain the Flower and Adornment Sutra. Rồi sau mấy năm nữa rồi bắt đầu giảng thì khoảng chừng tốn 10 đến 20 năm giảng mới xong. Okay. Hopefully I can after that and I probably plan to retire. Giảng xong chắc là tôi sẽ về hưu. Okay, any question? Any other questions? 247, 247. There's a question about the color. Có cái câu hỏi về cái vấn đáp về cái màu. Why only 4 colors? Tại sao có 4 màu thôi? The answer is the 4 colors are actual true colors, okay, and they're not false. Cái màu là thật chứ không phải màu giả. They symbolize the inhabitants of the Western Bliss Pureland. They do not flatter, they do not lie. Nó tượng trưng cho
những người mà ở Tây phương cực lạc, người ta không có nịnh hót, người ta không có dối trá. Okay. And that's how they can accomplish nirvana. Vì vậy họ sẽ chứng cái bốn cái niết bàn, the four nirvanas, and they will obtain the four wisdom. Và nó tượng trưng mình sẽ đắc được cái bốn cái trí. Okay. So I threw in this question and answer here. Tôi nêu cái phần vấn đáp này để cho quý vị nhớ một cái chuyện. Just to remind you, when you practice, nếu quý vị tu hành á, you have to you should not flatter or you should not tell lies. Nếu quý vị tu hành á, là không nên dối trá mà không nên nói lời thêu dệt. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Tôi nghe cái đó tôi không hiểu. Nhất cúi Di Đà nghĩa là sao? So the question is, if you recite the Amitabha and you can obtain rebirth. Instantly you can obtain rebirth. The question is, what if you are in a coma, you're sick, you can't recite, what happens to you? Nếu trong lúc mà bệnh hoạn mà hôn mê, mà sao niệm Phật bây giờ? Nó đáng kiếp. I said, tough luck. What do you want? Cái đó hoài là gì? Cái đó hoài là chướng ngại. It's called obstruction. That's the nature of obstruction for rebirth. Cái vãng sanh nó khó vì vậy. Khi lúc mình cần làm chuyện đó thì nó tới, nó cản trở không cho mình làm. Okay? Anything else? Ai thắc mắc gì nữa không? 248. Lotuses, they're subtle, rare, and fragrant. Vi, diệu, hương, and pure, kiếp. They symbolize the four virtues of lotuses, tượng trưng như bốn cái đức của cái hoa sen. Subtle, vi, the quality and substance, in quality and substance, not in shape. Cái vi là nó về cái thể tính, chứ không phải về cái hình tướng. Each one manifesting various forms depending on your strength of mindfulness. Và nó tùy cái hình thức của cái hoa sen này, nó hiện ra tùy theo cái niệm lực của quý vị. Okay, it's rare, nó diệu. Rare means that it's unobstructed. Nó diệu gọi là quý là tại vì nó không bị chướng ngại. It represents the self-mastery without obstruction. Tượng trưng cho cái tự tại mà vô ngại. Reflecting the living beings, recitation, samadhi power. Nó tượng trưng cho cái sức niệm của mình. Okay. Fragrant, hương, nó thơm. It's a lot more fragrant than our world's fragrance. Nó cái mùi thơm ở đó nó thơm hơn mùi hương hoa ở phía mình, cái cõi mình. Okay.
That's because of Amitabha's accomplishment of his Dharma. Đó là tại vì nhờ cái diệu lực của ngài A Di Đà, ngài tu rất là gắt gao, và thành ra so because of his accomplishment there the fragrance of his world, khi mà tại vì ngài tu gắt gao quá nên khi cái mùi thơm của cái cõi mà ngài tạo ra, cái Phật độ của ngài á, nó được cái mùi hương nó từ cái sự thành công về cái giới định hệ của ngài. So the fragrance in the Western Bliss Pureland is proportional to the accomplishment of the precepts and samadhi and wisdom power of Amitabha. Okay. So, in other words, it is a case of the fragrance as a fruition of their dependent retribution. Thành ra cái mùi thơm đó là cái quả của cái chánh báo của mình. So both the land itself and the inhabitants have their own fragrances. Cái cõi Phật ngài A Di Đà ở cái ngoại vật á, nó có mùi hương của ngoại vật, và cái cá nhân của mỗi người ở đó có mùi hương của một cá nhân mọi người nữa. So they all have their own fragrances. Okay? It's not like here in our world where you only have you want to have fragrance, you need to buy Chanel No. 5, something like that. Không phải như cõi mình mùi hương là chỉ có hoa với là phải mua nước hoa mới có mùi hương đâu. Okay? Okay, so that's the case in the Western Bliss Pureland. What about okay, and pure, it's pure. Nó là những hoa sen này nó tinh khiết. It's not defiled by dust. Ở đó không có bụi bặm. Thành cái hoa sen nó rất là tinh sạch. To reflect the pure and wonderful body mind. Nó tượng trưng cho cái sự cái thanh tịnh và cái diệu tâm bồ đề. The reason that our world is very dirty and dusty is because we have many false thoughts. Cái lý do mà cái cõi này mình nó bụi bặm rất là nhiều. Okay? Là tại vì mình vọng tưởng nhiều quá đi. Okay? Ngược lại bên kia Tây phương cực lạc họ không có vọng tưởng. Whereas in the Western Bliss Pureland they have no false thinking. That's why they're all pure. Bởi vậy họ đều thanh tịnh hết. Đó là cái tướng của cái thanh tịnh. That's a manifestation of the purity. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? It says that cái câu hỏi nó mình trả lời sau đi, tại vì câu hỏi này nó sau mình sẽ nói cái phần này. She asked a question that will be addressed later, so I asked her to postpone it. I will phần sau tới phần đó mình hỏi nói. Because có phần sau sẽ nói rõ về cái phần đó hơn. They will be addressed in more detail later.
The lotuses are the residents of the inhabitants. Ở đó chúng sanh họ sống trong cái hoa sen. Okay, so it is where there is a shelter. Cái đó là cái chỗ chỗ họ ở. And it is actually it represents the wisdom life of the place of dwelling for the wisdom life. Bởi vì cái hoa sen nó không phải là chỗ ở không, mà nó còn tượng trưng cho cái chỗ ở của cái huệ mạng của mình, của chúng sanh nữa. And the Western Bliss Pureland, Tây phương cực lạc, is the lotus country. Đó là gọi là liên bang, gọi cái nước của hoa sen. Okay. I'm going through some of the names for you so that you understand, you get more, you are informed about the jargon here in the Pureland. Nói sơ vài cái danh từ để quý vị quen những cái danh từ của bên pháp môn Tịnh độ. So we're talking about Western Bliss Pureland as a lotus country. Tây phương cực lạc gọi là liên bang. The Pureland Dharma doors or the Pureland sect, okay, pháp môn Tịnh độ hoặc là liên tông, okay. The recitation assembly is called Lotus Society. Liên xã là những cái pháp hội mà mình niệm Phật đó. A co-cultivator there is called a Lotus companion. Những cái người mà liên hữu là những cái người mà đồng tu mình ở đó gọi là liên hữu. Okay? Any questions? Yes. What's a co-cultivator? Co-cultivator? It's like a co-pilot. You co-cultivate. You cultivate together. You pilot together. Same concept. Okay. Yeah. You actually, when you cultivate, you want to have co-cultivators. Concept here, you want co-cultivators. A good question, by the way. Lý do mình nói cái này, ông hỏi là cái liên hữu là gì? Liên hữu là cái người mình cùng tu với mình. Cái quan niệm này, these are important concepts, by the way. You don't throw out the names just for the sake of throwing out names. Nói để quý vị biết những cái khái niệm rất quan trọng. Lúc quý vị tu hành, when you cultivate, you need to have co-cultivators. Quý vị tu phải cần có liên hữu, có người đồng tu. Why is that? They act, yes? They act as your mirror. Người đồng tu của mình là giống như họ soi gương cho mình vậy đó. I'm sure that most of you get up in the morning and you look at yourself in the mirror, don't you? Chẳng hạn quý vị mỗi sáng quý vị thức dậy như hành đàn có nhìn vào gương nhé, không có soi gương hả? Not her. What a strange woman. What? When you come to the assembly, that's like co-cultivating. Yes. Yeah. It's not like having your brigade, but it's still a form of it. Okay. The Great Assembly Dharma is a co-cultivation Dharma. Như cái pháp hội, cái chỗ mình tới cái chùa này, cái chỗ mà gọi là cái chỗ đồng tu đó, để mình có những người đồng tu đó. Tại vì mình tới như vậy. What happens you go to Great Assembly, mình tới cái pháp hội nó chuyện gì xảy ra? What happens? Sư cô Từ vào chùa chuyện gì xảy ra? What happens when tôi hỏi sư cô cho rõ. Sư cô mà từ Việt Nam qua đây tới ở 1 năm rồi, chuyện gì xảy ra? I'm asking her. She came here from Vietnam to cultivate. What happened? Chẳng hạn như he said, I've been taught things that I wasn't aware of. Okay.
And she considers herself to be very lucky. Okay. For example, some of the comportments, little comportments that she was lacking, so you were pointing out to her. Cái đó là cái gương mà tôi nói about, cái đó tôi nói hồi nãy đó. That's what I was referring to as the analogy for the mirror. The mirror allows you to look at yourself. Cái gương cho mình thấy là mình. Okay. And she still doesn't get it. Nhiều sư cô vẫn chưa hiểu như thường. Okay. What happened in the Great Assembly, chuyện trong cái đại chúng chuyện gì xảy ra? You all get afflicted, including routine. Tất cả mọi người, ngay cả cái nhập thanh đó, tất cả đều bị phiền não hết. Anyone not get afflicted? Có ai không bị phiền não không? Có ai không bị phiền não không? Anyone not bothered by the terror called Joseph? Có ai mà thấy thằng nhóc mà không khó chịu không? I mean. Huh? Right? He grates on you. Okay. Cái khó chịu quý vị ấy, là cái bạn đồng tu quý vị ấy. The affliction is your companion right there. It's your co-cultivator. Cái khó chịu, cái phiền não quý vị ấy, là cái liên hữu của quý vị. Why is that? Tại sao như vậy? Why? Yeah. Cái phiền não quý vị nó cho thấy quý vị đang còn lậu chỗ nào. It shows where your outflows are still. Cái lậu có nghĩa là cái lậu là mình đang có sơ hở, mình đang trật chỗ nào đó. Okay. Cái phiền não nó cho mình thấy cái trật của mình. Nếu như còn quyến luyến, mình đang còn trật. Mình trật chỗ nào? Trật của mình đang cản trở người ta, cái việc vãng sanh người ta. Dễ sợ không? Ở một mình không thấy được cái đó. Tới đây mới thấy được là mình có thể đang cản trở cái việc vãng sanh người ta. Phải thức tỉnh cái chuyện đó. Nghe có hiểu không? Mình phiền não, mình đang quyến luyến là mình đang cản trở người ta. So the nature, it's called co-cultivator. Tại sao nó gọi là liên hữu? Okay, because it helps you cultivate. Họ giúp mình tu. See, if let's say you retreat to an island by yourself, chẳng hạn quý vị có đủ phước mà quý vị rút lui vào một cái kho đảo để mà tu mình thôi. What happens? No co-cultivator. Ở một mình đó, không có ai là liên hữu hết. Okay? When you by yourself, you imagine things. Quý vị ở một mình đó, cứ tưởng tượng thôi, không biết cái chuyện gì xảy ra hết. Còn khi mà có người liên hữu, cái phiền não người ta là sự thật của mình. What happens when you have a co-cultivator? Your co-cultivator's affliction is your truth. Cái phiền não của người chung quý vị, đang tu chung quý vị là cái sự thật của quý vị. So, I know some of you are saying, for example, some of these nuns and monks are saying, why do I need to cultivate with you? Because I'm even more afflicted.
Có nhiều người nói tại sao tới chùa làm gì, hoặc tới tu chung làm gì, càng ngày càng tu nó càng phiền não thêm. Okay. You need your co-cultivators because they give you what? A sense of priorities. Và cần cái người liên hữu, người tu chung. Tại sao? Họ cho mình cái sự trật tự của sự quan trọng. Dễ sợ không? Have you thought about that? You by yourself, no priorities. Một mình đó, không thấy được cái sự quan trọng đó. Right? Because you imagine it. Mình cứ tưởng tượng thôi. Whereas when you are with someone else, it's someone else who puts the pressure on you and therefore prioritizes your resolution. Ở với người khác á, cái phiền não người khác á, nó đem lại cái ưu tiên trong cái việc giải quyết vấn đề của mình. Dễ sợ không? Bởi vậy mấy cái nhóm mà cái tụi ngày hôm qua tôi chửi một người tu tiểu thừa đó, bởi cái tụi tiểu thừa nó nghèo nàn như vậy đó. Nó tu, họ tu mà họ một mình đó, là họ kẹt mà họ không biết cần phải giải quyết cái gì trước. So when you by yourself, like the Hinayana people prefer to practice, you have no sense of priorities. You have no clues. That's why you need to go be with others and watch your affliction. Bây giờ mình phải cần gặp những người khác để mình nhìn cái phiền não của mình. So you should welcome others people's affliction. Nói cái khác, những cái phiền não người khác á, là quý vị phải hoan nghênh cái phiền não của họ. Because ultimately they help you with your practice. Cái phiền não họ giúp mình tu. Dễ sợ không? Cái pháp đại thường kinh hoàng không? That's how deep Mahayana practice is, folks. Cái bên nhóm nguyên thủy á, nó trốn, nó rút lui một mình á, là nó chỉ thấy chừng này thôi. The Hinayana, when they withdraw to Ariana and practice, they only see so much, they only expose so much meaning themselves. Nó thấy một mình thôi. Thành cái tầm mắt của họ nó rất là eo hẹp. Okay? Any questions? Yes. When we deal with those afflictions, does this force us to find a way inside ourselves to deal with it? Is that what you're saying? Since I am waiting for the question, no one dared ask. Tôi nói này hoài mà không ai dám hỏi hết. Bây giờ có người mới hỏi. hỏi bây giờ mình có cái phiền não, thì nó làm sao mình giúp để mình giải quyết cái phiền não đó. Okay. The reason you're afflicted is because you're attached to something. Lý do quý vị có bị phiền não, người khác làm quý vị phiền não, tại quý vị đang chấp trước mà. Chẳng như mình đang chấp trước vào cái sự tình thương của người ta. For example, you are attached to someone else's love. You cannot live without it. Mình không thể sống có cái tình yêu người khác. Hành đàn nghe quen thuộc không? Hành đàn, does it sound familiar? No? Okay? You cannot live without someone else's love. Mình không thể sống với không có cái tình thương người khác. Không có người khác mình khổ sở. Without that person, you're miserable. What does it tell you? Quý vị nghĩ sao? Mình tự mình làm khổ, ta đâu có làm mình khổ. Think about it, folks. You make yourself miserable, not the other person. Người kia đâu có làm mình khổ đâu. Think about it. The other person is innocent. Họ hoàn toàn là vô tội. Mình quyết định là mình phải cần người ta thương mình. When you decide it for yourself, you need that person to love you. Is it clear? So, to resolve your affliction, muốn giải quyết cái phiền não mình phải có hai phần, two parts. Number one, you have to realize what you are attached to.
Mình phải nhìn thấy mình đang chấp trước chỗ nào. Tại vì nếu quý vị không thấy được cái chấp trước, mình đang chấp trước chỗ nào đó, thì cái việc giải quyết nó không được. That has to come first, because unless you see where you stuck, you cannot get out of it. Once you see where you stuck, then you have plenty of chances to find ways to get out of it. Một khi quý vị thấy rồi, quý vị có đầy đủ cái cơ hội để mà giải quyết nó. Cái khó nhất là mình không thấy được mình đang kẹt chỗ nào. The toughest part is you cannot see where you're stuck. You cannot see where you're stuck by yourself. Nếu quý vị ở một mình, quý vị không thể nào thấy mình đang kẹt chỗ nào hết. Unless you have a teacher. Ở một mình, quý vị thấy cái kẹt chỉ với điều kiện quý vị có người thầy thôi. Người thầy mới chỉ cái kẹt đó thôi. Còn nếu quý vị ở một mình, tu một mình là chết ngắt. If you by yourself, you get stuck, you have no clues where you are. I'm not talking about you. Tôi không nói chuyện riêng về quý vị không nha. I'm talking about bodhisattvas as well. Vì Bồ Tát cũng như vậy luôn nè. The bodhisattvas, they who are so wise, những cái vị Bồ Tát, người ta trí huệ, người ta bất khả tư nghị. Okay. And yet, they're wise enough to realize họ có trí huệ rộng lớn như vậy, thành họ biết rằng they need to teach you about the Great Assembly Dharma. Họ phải dạy quý vị cái pháp đại chúng. Tại sao như why is that? Because then eventually they get taught by the Buddha. Bởi vậy sau này họ mới được Phật dạy. They need to teach you to go find a teacher. Họ phải dạy quý vị đi kiếm thầy. Giúp quý vị giúp dạy quý vị để sau này họ được Phật tới dạy họ. They plant the seeds. They teach you about, they stress the importance of good no advisor and teach you to go seek a good no advisor so that ultimately the Buddhas will then become their good no advisor and teach them. For them to be taught by the Buddhas, it takes a lot of blessings. Họ muốn được Phật dạy, phước cần rất là nhiều. That's why now they have to go back. Now once they go to Western Bliss Pureland, they still have to go back to our realm to teach us so that they can make it. Họ bây giờ họ qua Tây phương Cực Lạc rồi, họ cần phải trở lại cái cõi khác để mà dạy chúng sanh, để sau cuối cùng được Phật dạy để mà thành. Okay? Any questions? Cái bởi mấy cái tế nhị này, người ta mấy cái người mà bên nguyên thủy tâm thấy được ta chưa tu tới nơi tới chốn là ta không hiểu được cái kẹt khi mà cần lên cần đó, cái kẹt nó vi tế dễ sợ, mà không trồng cái nhân để mà gỡ cái đó, bây giờ là lên đó là không biết đường nào mà mò. And this is why the problem with the Hinayana practitioners, they are in such a hurry to get to fourth fruition, that they fail to plant the seeds to go beyond the fourth fruition. They don't have the Dharma to go beyond that. That's why it's so important to plant the proper seeds right from the get-go. Otherwise, you will get into trouble, and you have no way of escaping trouble. Okay. Now, for example, the Venerable Phước Từ here, for example, is stuck on something she doesn't realize. Như cô Phước Từ nói nó quanh nó co hoài, cô vẫn chưa hiểu được như thường. She doesn't understand that. She doesn't understand that she needs to look at her affliction. Cô vẫn không hiểu rằng cô phải cần thấy cái phiền não của cô. Phải có người khác làm cô phiền não. She needs someone else to cause her to get afflicted.
Tôi cần người khác làm mình phiền não. As much as I need you to get me afflicted, giống như tôi cần cái việc làm tôi phiền não vậy đó. Okay? So don't think I'm teaching you. Đừng nghĩ là tôi dạy cái gì đâu. Tôi đừng tới đây để quý vị làm tôi phiền não. I came here so that you can all try to get me afflicted. Okay? Ai thắc mắc gì không? Any questions? You have to look at your afflictions because it makes you miserable. Cuối cùng cái pháp nó đại chúng rất là hay. Nó bắt quý vị phải nhìn tới cái phiền não mình, tại vì cái phiền não nó làm mình khổ. Right? It's your priorities right there. Cái phiền não làm mình khổ, thì nó tạo cái ưu tiên cho mình ngay lập tức. Dễ sợ không? I know you cultivate because you hope to have no suffering, but I have bad news for you. Tôi biết cái gì tu để thoát cái khổ, để tôi nói thiệt, thành thật nói cái gì nghe. Tu phải có cái khổ tu mới được. You cultivate, you need suffering. No. It's not only suffering, Roberta. It's when you cultivate, you suffer more. Và nói là mình sống là mình khổ. Sống là khổ đương nhiên rồi. Khi mình tu phải khổ hơn mới gọi là tu. But why cultivate? Vậy mình tu làm cái gì? Còn ngân tu làm cái gì? Bạn bị chàng như ngồi xếp bằng chân nó đau. For example, I asked ngồi dính nào because ngồi dính is practical. I said, I will not cross my legs. Cái bà này bà rất là thực tế. Bà nói là làm thầy nói gì nói tôi nhất định không xếp bằng. Ok. Mà tại sao tôi dạy xếp bằng? Why do I teach you to cross your legs? Because it hurts like hell. Tại nó đau dễ sợ lắm. That's right. Tại tôi muốn quý vị đau khổ sợ. Okay? Because if you really want to increase your pleasure, increase your happiness, you have to endure more suffering. Quý vị nghe có rõ không? Nghe tiếng Anh có hiểu không? Không hiểu ráng chịu. Okay? Tôi dặn tiếng Anh rõ ràng lắm. Okay? I explain clearly in English. I don't quite know how to explain it in Vietnamese. The truth is I don't dare explain in Vietnamese. So these women will run away from me. Okay? Tôi giảng tiếng Anh hay lắm, mà tiếng Việt giảng không được này. Hả? Tại vì sự thật là như vậy này, nói cái gì nghe sự thật của cái vũ trụ này này. Okay. Nếu quý vị muốn càng ngày càng sướng hơn, thì trước hết quý vị phải càng ngày phải càng khổ hơn cái đó. You buy that? Nghe có tin không? Có ngân à, muốn cái sướng sau cái đau cái chân đó, cái sướng nó hơn lúc mà cái sướng mình lúc trước. Có. So I'm telling Gojin, if you cross your legs and endure the leg pains, the more leg pains you endure, the more pleasure you experience down the road. This is what John misses out completely. John Lee misses out completely. Thành cái mấy người mà không dám tu đó, họ không thấy được cái này. Họ không bao giờ khám phá được cái này hết. Cái lạc của họ, cái sung sướng của họ, nó có hạn. Their pleasure is limited.
Yes. Before you were saying this before I went to the restroom here. So you're talking about any other practitioner rushing to become arhat as quickly as possible, and not planting seeds to become bodhisattvas. Would you say that it's preferable to plant lots and lots of seeds for the bodhisattva ground than to urgently try to become an arhat? You say that's more important. Trước tôi nói câu hỏi là khuyên quý vị tu phải nhớ đắc cái tứ quả La Hán càng sớm càng tốt để mà giải thoát, đắc được cái giải thoát. Bây giờ tôi nói là phải cần trồng cái nhân để Bồ Tát thừa để mà sau mình thành Phật. Cái nào nó quan trọng hơn? What do you think? Well, judging from what you said, I think yes. I mean, however, I'm sure that there's advantages to being an arhat at the same time. If you're going to get stuck there, then there's not advantages to it. It depends on your circumstances, on your conditions. Tùy cái duyên mỗi người. Okay? So you have to go with the flow. Sometimes you have to go as quickly as the fourth stage, fourth fruition. But the most critical thing is to plant the seeds for Bodhi. But once those seeds, the more of those seeds you have, the quicker then you can get to fourth fruition. Okay. Nếu quý vị trồng những cái nhân chủng tử mà cho Bồ đề đó, thì càng chủng tử nó càng nhiều, nó càng tốt đó, thì mình tới đắc quả, tới tứ quả nó càng sớm hơn nè. Okay? Yeah. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì nữa khác nữa không? Yeah. He said, so I said, I came here to get afflicted. So the people, if get afflicted to people, how do I get out of it? Nếu mà bị phiền não thì ráng mà chịu. I say, if you get afflicted, it's your problem. Thành tôi tới đây để coi ai bị tôi làm phiền não, chứ mà tôi đâu có chứ cái vị mà làm tôi phiền não thì khó lắm. So the truth of the matter is I come here so that I afflict you. For you to afflict me is kind of hard. Thì tôi coi để quý vị tới để quý vị cố gắng làm, để cho quý vị cố gắng làm tôi phiền não. So I get here so that I let you try to get me afflicted. He says, for example, I see you scream and lose your temper. Were you afflicted then? Tôi không nhớ này. I don't remember anymore. Sao thoát được hả? Okay, tùy mỗi người. Dạng như I say it depends on the individual. Okay. You need to first learn to look your affliction. Thứ nhất là quý vị phải tập nhìn cái phiền não của mình cái đã. Okay. The important thing lesson I talked about yesterday afternoon, and most of you missed, is that because in our meeting is that you look at your affliction because it helps you uncover this common trait that all of you have. Quý vị phải nhìn tới cái phiền não mình, tại vì quý vị có một cái thói mà quý vị ai cũng có hết, mà quý vị không biết, mà không để ý. Because the moment you get afflicted, you blame someone else. Mỗi lần quý vị phiền não, quý vị chuyên môn trách một người khác. Isn't that right? All of you. Đúng không? Quả Ngân chuyên môn kể chuyện với người sao mà ta kỳ quá. Tôi người đàng hoàng mà ta làm tôi phiền não với sợ tôi là người tu mà, đúng không? Well, like that. He says, I cultivate, I come here cultivate, and she afflicts me. How could she? What kind of person is that? Đúng không?
Mình tới một chùa mình tu, tại sao mình làm tu phiền não gì kỳ cục chứ? Huh? That's what I hear from Gujin all the time. Every single time. For the first year so, năm đầu tiên, khi nào tới gặp tôi nữa cũng vậy. Thầy biết cái bà kia đó, bà kỳ cục dễ sợ lắm. He said, that woman, she's terrible woman. Why are you laughing? I come here because I get less afflicted here. I'm more afflicted. So all these people come to me and say, Master, the more I cultivate, the more afflicted I become. Có nhiều người nói tôi hoài cứ thắc mắc tôi hoài, thầy ơi thầy, tu với thầy ra càng ngày tôi càng phiền não dễ sợ chứ. Okay, so you have to look at yourself. You see, I have such a good laugh. You think I'm get afflicted? Quý vị nghĩ tôi phiền não? Vì đâu có biết. Mỗi lần tôi la như vậy, tôi vui dễ sợ lắm. When I scream at you, I was having a good time. Because I see how afflicted you become. Tại vì tôi thấy quý vị càng ngày càng bị phiền não. Okay? And invariably, all you put a blame on something. Rồi quý vị càng phiền não là càng trách một người khác. So how can you think I get afflicted? Sao quý vị nghĩ tôi phiền não được? Tôi đang vui mà sao tôi giận được? If I have so much fun, how can I be angry? Em mới phải giận, quý vị mới phiền não được. I have to get angry before you get afflicted. Anyway, so yeah, that's what I pointed out yesterday to Venerable Phước Tử. She says, I've been here for a year now, you know, and I know I need to fix these small things because they will blow out of proportions. And you know, these small things, they're insignificant, but Master, we need to take care of these things because they make me so afflicted. Because I said, you mean she makes you so afflicted, not the small thing. That person makes you afflicted. And he said, oh. Vậy ngày hôm qua có một sư cô nói với tôi, con tới với thầy tu là con muốn tu dễ sợ, con tâm con muốn tu, mà con tu mà thầy biết không, con học con tiến bộ, con huệ con phát gì, con học hỏi rất là nhiều, huệ con phát rất là lớn. Hiện bây giờ phải nói thiệt với thầy, vì có cái huệ, con phải có nói để đề cập với thầy những cái chuyện rất nhỏ này, mà chuyện nó rất là nhỏ nhưng đều mà không chữa nó bây giờ, sau này nó nổ ra một cái là cái gì nó cũng bể hết thầy ơi. Đó con có chữ hệ lắm, con mới nói thầy biết vậy đó. Con nói, có phải cô nói là không phải là cái chuyện nhỏ, mà cái chuyện cô đang nói là cái người khác làm cô phiền não phải không? Ủa. And to this day, she still thinks she does not get afflicted. Ngày hôm nay, tới ngày hôm nay, sư cô Từ vẫn nghĩ là cô không bị phiền não như thường. She said, no, I don't get afflicted. I don't get afflicted. Con không phiền não đâu, con không phiền não đâu. See, what is that called? Cái đó gọi là cái gì? The Hinayana mindset, cái tụi tiểu thừa nó như vậy hết á. Nó thẳng cái vị luôn á. Cái dân tiểu thừa toàn như vậy không đó. That's all they are like. Đẹp, nó trịt. Cứng một cục, mà không biết, không thấy được. Tôi không gì nào. No, I've never afflicted. Phiền não chết luôn, chịu không nổi luôn, điên luôn. No, I'm not afflicted. It's not my fault. Không phải lỗi tôi. Thành phải chạy. Therefore they have to run away to the mountains, to the valleys. Nó phải trốn ra núi, trốn ra vực thẳm để không bị phiền não nữa. So that they don't get afflicted. Okay. Does that answer your question, Randy? How do you fix it? You fix it by looking at it. Mình chữa nó một cách nào? Mình nhìn thẳng nó. Mình còn
Phiền não, mình phải nhìn cái phiền não mình. Tại sao mình phiền não như vậy? Một khi mình thấy được cái chỗ đó là cái sơ hở của mình rồi, mình chữa nó dễ lắm. Mình chữa nó một cách nào? Once you see that's your weakness, how do you fix it? I give you one solution. Tôi giúp quý vị một cái cách, phương pháp để mà chữa. Khi quý vị nhìn được cái gốc của cái phiền não quý vị. Once you see the root of your affliction, where the source of your affliction, how do you fix it? Jasmine. She's hiding me. She's always hiding behind someone. But I always call her out. How do you fix it, Jasmine? Once you spot it, when you identify where it lies, how do you fix it? Mình xả. How do you let go? Yes. Reverse the light. What? Cast the light on yourself. Cast the light on yourself. Okay. It's all theories. They're all very good. Sounds good. But I'm giving you something more practical. Huh? Cross your legs. Okay. Xếp bằng. Một khi thấy phiền não, sao mà xả nó bây giờ? How do you let go? How do you let go your affliction? Mình thấy cái phiền não mà nó biết mình đang có thấy được cái gốc của phiền não rồi, làm sao mình xả nó bây giờ? Yes. Đừng có chấp nữa. Don't get attached to it. Yes. Cái đó là lẹ nhất. That's the fastest one. Là xả. Ok. Quả ngân làm sao mà thấy cái phiền não đó, thấy cái lỗi là cái bà đó rồi đó, nhưng sao mình xả nó bây giờ? Hả? Sao mình xả? She said, if I see a woman like that, I want to look at her anymore. Nhắm mắt lại. I close my eyes. Sao? So yesterday I said the dog will bark, the cat will go around the neighborhood. You can't stop him. So it's the nature of the beast. It's no sense getting afflicted. Today I teach you another one. Ngày hôm nay tôi dạy một cái pháp môn khác nữa. Because cô Jasmine nhất định không nói. Because Jasmine will not tell it. I will not say it. Okay. Quý vị muốn xả, if you want to let go, okay, then I would advise you, nếu quý vị muốn xả, muốn bỏ nó rất dễ. Okay. Quý vị bỏ được nếu như có lợi cho người khác. It's easy for you to let go when it benefits someone else. Mình xả để mình giúp người khác. Hiểu không? Mình cần xả để giúp người khác. You need to let go because you want to help someone else. Does it make sense? No. Text has to think about it. Because me first. Tại vì tôi phải trước. Right? Yes. Then you can let go a lot easier. Mình xả được vì muốn giúp người khác thì nó dễ hơn. If you let go because to benefit yourself, it's a lot harder. You think about it. Nếu quý vị xả mà tại muốn làm lợi cho mình, nó khó xả lắm. Còn xả vì làm lợi cho người khác, nó dễ xả hơn nhiều. Think about it. You can do more of anything if it's to benefit someone else. Somehow there's an added power to whatever you're doing. It's a great suggestion. Does it make sense, Jasmine? You have to let go because you're helping him.
Otherwise, you cannot grow. Okay. Any questions, comments? Có ai thắc mắc gì không? Cái gì mà nghe tiếng Anh, nghe cái câu này nó thấm thía dễ sợ lắm. Cái người này áo ước chừng nữa thôi mà cứ giải quyết 3 năm trời giải quyết chưa xong. He's stuck on this for 3 years now and he still hasn't figured it out yet. Do you get the drift? So let's say the leg pain, right? That bothers you, right? A little bit. So how do you fundamentally get rid of it? Tới tu 3 năm rồi, ngồi vẫn đau chân, vẫn đau điên luôn nè, đau chịu không nổi, mà vẫn chưa giải quyết được. Làm sao bây giờ? Nghe quen thuộc không? I don't know. Đáng chịu. Sometimes the reality of things, sometimes you have to keep on looking at it until you see the root cause of the problem. The reason you can't fix it yet because you haven't seen to the deepest level yet. You only saw intermediate levels. Cái sự thật là như vậy nè. Nhiều khi cái vị xả không được á, là tại vì giải quyết không được, là tại cái vị chưa thấy được cái gốc của nó, gốc của cái vấn đề của mình. Chỉ mới thấy được một phần của thôi, một cái khía cạnh của nó thôi. Thành khi mình xả nó đổi dạng. So when you see only one aspect of the root cause of your problem, when you fix that, it mutates. It becomes a mutant. Does it sound familiar? Nghe quen thuộc không? You think you fix it, but somehow it came back again, more violent. Nhiều khi quý vị có cái kinh nghiệm hay không? Mình tưởng mình giải quyết xong vấn đề rồi, bỗng nhiên khám phá ra nó trở lại, nó còn hung bạo hơn lần trước nữa. You should be then convinced that you haven't found the root cause problem, the cause of your problem yet. Nếu như vậy, quý vị hiểu rằng là quý vị chưa tìm được cái nguyên nhân của nó. Keep looking, phải tiếp tục tìm. Phải tìm tiếp, mình chưa tìm ra nữa. Okay, now some of you smart Alex, like the engineer here, I have the audience, don't waste my time. Just tell me what my problem is. Cái ông có nhiều ông kỹ sư, ông nói thầy nói quanh nó co gì, nói thẳng luôn cái vấn đề tại sao mà tôi đau nhưng mà đau hoài mà chịu không nổi. Nó thẳng ra cho nó khỏe cho rồi, right? He wouldn't dare even say that. He's too polite. Thì cái ta tử tế lịch sự quá, ta không dám nói thẳng như vậy. Tôi người Mỹ, tôi hỏi thẳng ngay, right? Tex would ask me that, right? Yeah? Just don't beat around bush. Tell me what the heck it is. Yeah, you would, right? Not him. He's Vietnamese. They're brought up differently. Americans are more direct. Okay, so họ nói thẳng ra. Okay, muốn nói thẳng không? Muốn nói thẳng không? Is this a trick question? hỏi con muốn nói thẳng ra. Ông do dự tôi nói cái này câu hỏi nó hỏi. What's a trick question? Hả? Thầy đừng gạt tôi mà, thầy sắp gạt tôi phải không? The truth of the matter, folks, is that sometimes, let me tell you, sometimes, even if I tell you the truth, you cannot recognize it. Nhiều khi tôi nói thiệt quý vị, tôi có hai vấn đề. I have two problems. Number one, if I tell you the truth, you cannot recognize it. Thứ nhất, tôi nói về cái sự thật quý vị nhận nó không ra. And number two, the other problem I have, cái phần thứ nhì mà tôi có là tôi nói sự thật quý vị không có tin.
If I tell you the truth, you will not believe me. You cannot believe me. You will not believe. You refuse to believe me. Quý vị nhất định không tin. Yes. But that kind of refusal is really just conscious, isn't it? I mean, it's still, the statement still penetrates to the deepest level, might manifest in a later time. Ông nói là that's pretty good. You're getting better. That's not bad. That's not bad. Ông nói là như vậy, mặc dù không tin nhưng để nhất là nó vào, nó nhập vào cái tâm tư mình trong tương lai, nó sẽ thành quả. Nó nói khá lắm, rất là khá. Okay, but still you will not believe it. In the short term, that's right. And that's all he cares about. Short term. You know, he says, what use is it to me if I understand it in 60 years? It's too late. Right? Why? I don't know why. Sometimes it's called retribution. You cannot find it, and you need to undergo suffering. Cái đó tại sao mà nói không được? Tại vì cái đó gọi là cái nghiệp của mình. Cái vị có cái nghiệp để mà chịu cái khổ đó, thành nó phải chịu cái khổ đó. Tại vì once you understand, the suffering disappears. Một khi cái vị thấy hiểu được rồi, cái khổ nó biến mất ngay lập tức. Once you see the root cause of your affliction, nếu quý vị thực sự thấy cái gốc của cái phiền não quý vị á, it's gone, nó mất ngay lập tức. Okay? So along that spirit, you need to keep plugging along until you keep planting seeds, until the one day when they mature, that's when you get it. You stop now, it ain't gonna happen. Ta nói cái khác, trong cái tinh thần này, ông Da Trắng mới nói đó, là mặc dù bây giờ mình chưa hiểu được, mình phải tiếp tục trồng cái nhân, để mà cái nhân nó càng ngày nó càng nhiều, thì trong tương lai nó chín một cái là mình giải thoát ngay lập tức. Mình ngừng lại á, thì cái giải thoát nó chậm hơn nhiều. Okay? All right. Any other questions? So think about it. You need to learn to let go to help others. Thành cái pháp mình tu là mình có thể xả dễ hơn nếu mình giúp người khác, vì lý do để giúp người khác. Okay? 250. Speaking of adornments, về cái trang nghiêm. Yes? The screen is not moving. Okay, how about now? Okay. The land of utmost bliss is adorned with splendor and virtues such as these. Kinh nói là cõi nước cực lạc thành tựu công đức trang nghiêm như thế. It's from Amitabha Buddha's great vows and practices. Nó từ cái công đức của Đức Phật, những cái đại nguyện của Ngài và những cái đại hành của Ngài. It's adorned here. Adorned here is from reflects Amitabha's ability and accomplishment. Cái trang nghiêm nó chứng minh cho cái sự thành tựu của Ngài A Di Đà. Just before mentioned earlier, hồi nãy mới nói đó, they have adornments in terms of the pools, the jewel pools, the pathways, the palaces and pavilions and the lotuses. Hồi nãy phần trước cái kinh nói đó là cái trang nghiêm là bằng cách là những cái bảo, cái hồ bảo, những cái con đường, những cái lâu đài, những cái hoa sen.
So this is the retribution for our retribution, the retribution for our use in cultivation. Cái đây là cái phước báo của mình, cái quả báo của mình được có, quả báo của những chúng sanh được có khi họ sanh qua cái cõi Tây phương Cực Lạc. These are the retribution you get for your own use, for your own cultivation. Cái này những cái quả báo của mình khi mà quý vị có cái duyên mà qua bên kia mà tu. Okay? Any questions? Oh, the tall one is here. How are you? Fine, thanks. Okay, any questions? 251. Amitabha made 48 great vows. Ngài A Di Đà lập 48 cái đại nguyện. His 32nd vow, cái đại nguyện thứ 32 á. He says, if I become a Buddha, nguyện rằng khi tôi thành Phật, from the ground to the sky, từ đất cho tới mặt trời, everything will be made from limitless jewels. Tất cả đều từ những cái vô tận cái loại quả báo hợp thành. Replete with the hundreds, thousand kinds of fragrance. Nó đầy đủ với cái trăm vàng cái mùi thơm, mùi hương. All are extremely adorned. Tất cả rất là trang nghiêm. Exceeding those of the heavens, the human realms. Hơn tất cả cái cõi trời với cõi người. And its fragrance pervades the 10 direction. Cái mùi hương này nó khắp tất cả 10 phương. All the sound hearers and bodhisattvas are practicing the Buddha way. Tất cả những cái người thanh văn với Bồ Tát đều đang tu cái Phật đạo. If it weren't the case, I would not become a Buddha. Nếu như vậy, tôi không thành Phật. Okay? And afterwards, after he made the vows, he went through Asamkhya's kalpas of practicing before he became a Buddha. Sau khi lập cái đại nguyện đó rồi, Ngài phải qua A Tăng kỳ kiếp, tu rất là nhiều kiếp mới thành được Phật. Okay. In the large Amitabha Sutra, trong cái kinh đại A Di Đà, on the causal ground, Amitabha Buddha, trong cái nhân địa Ngài A Di Đà, in front of world self-mastery King Buddha, trước mặt Ngài Thế Tự Tại Vương Phật, he selected 2100 million Buddha lands purification practices. Ngài phát cái nguyện. See what happened is that he asked the Buddhas, world self-mastery King Buddha. Ngài hỏi cái ngài Thế Tự Tại Vương Phật, hỏi là I want to make the best Buddha land there is ever. Ngài nói là con muốn thành lập một cái Phật địa, Phật quốc mà nó trang nghiêm, nó đẹp nhất. Okay, so the Buddha then, Đức Phật, Thế Tự Tại Vương Phật, then uses spiritual penetration. Đức Phật mới dùng cái thần thân của Ngài. He helped the cultivator, giúp cái ngài Pháp Tạng Tỳ Kheo đó quan sát all the Buddha lands in the world, bỏ ra rất nhiều thời giờ để quan sát tất cả những cái Phật độ, những cái tịnh độ khác. Okay, so he contemplated all the Buddha lands in the Dharma realm. Ngài quan sát hết tất cả. This is called research, by the way. Cái đó gọi là nghiên cứu đó. Có hết tất cả cái in the cosmos, in the universe, he looked at all of them. Nghiên cứu hết tất cả. Okay. And so every single Buddha land he looked at, mỗi cái Phật độ mà Ngài nhìn tới đó, he looked at how it came about. Ngài thấy được làm sao mà tạo cái Phật độ đó. So he combined the best of all of them. Ngài mới gom lại tất cả những cái hành đó. And that's how he came up with the Western Bliss Pureland. Bởi vì Ngài mới tạo ra cái cõi Tây phương Cực Lạc. Therefore,
The Western Bliss Pureland is unsurpassed, bởi vì cái tây phương cực lạc á, cái tịnh độ, cái cõi đó là cõi mà vô song, vô thường. Okay. Victoria, what we're talking about is the Pureland of Amitabha Buddha. It's a different country, different part of the universe, where according to Buddhist belief, the Pureland Buddhist belief, it is the best place possible where you can be born, you can be reborn. This is why the Asians, this is the Asian culture, the superiority of the Asian culture, by the way, in that belief. Cái này là cái giảng cho cô phải biết là cái phần mà cái pháp môn tịnh độ của mình đó, là cái tinh hoa của cái nền văn hóa Á Châu của mình. It's really by far the best part of the Asian culture. Cái niềm tin vào cái pháp tịnh độ đó là cái tinh hoa, cái quý nhất của cái nền văn hóa Á Châu. Sự thật á, cái báu, cái quý nhất ở trong văn hóa Á Châu mình là cái pháp môn, cái lòng tin pháp môn tịnh độ. So it is the by far the best that Asia has to offer to the world. Not the cheap imports from mainland China. Cái mà không phải là từ những cái đồ mà làm rẻ tiền từ bên đại lục, hay là từ bên Việt Nam của or your mother's native Vietnamese and what is it? She's not Vietnamese, is she? She's Vietnamese? I could swear she's more Chinese than Vietnamese. Anyway, so actually the Chinese Pureland Dharma, the Pureland methodology was founded in China. The pháp môn tịnh độ, you have to remember where it came from. It came from China. Okay? Cái pháp môn tịnh độ được thành lập ở bên Trung Quốc. Okay? And it benefited the world for thousands of years so far. Nó giúp đỡ biết bao nhiêu cái chúng sanh đã mấy ngàn năm rồi. Cái cống hiến của bên cái văn hóa Trung Hoa nó rất là sâu xa. The Chinese culture contribution to the human realm is beyond. It's just inconceivable. It helps so many people with that Pureland Dharma. Giúp biết bao nhiêu chúng sanh về cái pháp tịnh độ. Okay? Any questions? All right. So okay, 252. 252. Speaking of virtues, về công đức. Virtues of the Buddha's virtues are without outflows. They call without outflow nature virtue. Những cái công đức. What? It's blank again? Yeah, I seem to have some problems here. Sorry about that. All these radio frequencies, sometimes you get messed up when they use wireless. Is it better now or? No? But something's happening. It's Waking waking up again. up again, huh? Okay. It's called without outflow nature virtue. Cái này gọi là vô lậu xưng tính công đức. Okay? It's a virtue that is without outflow. It's from your nature. Cái đó gọi là cái công đức mà nó không có, nó vô lậu, mà nó từ cái tự tánh quý vị ra. Okay. The nature here is refers to the Buddha nature. Cái tính này là nó nói về cái Phật tính của mình. When you listen to Buddhism at all, when it says nature, it usually refers to your Buddha nature. Bên cái từ ngữ bên Phật giáo mình, giáo lý mình, cái tính nó gọi là cái Phật tính của mình. Okay. Just a name I throw in. Đây là nói về dùng cái danh từ để cho quý vị quen thôi. To plant the seeds in you, để trồng cái nhân cho quý vị thôi. Don't worry about it. The nature is fundamentally replete with all dormants.
cái tự tính của chúng mình á, nó đầy đủ hết tất cả những cái trang nghiêm. And you cannot realize your own Buddha nature without the Buddha's power. Cái sự thật á, là quý vị mà muốn thành tựu cái tự tính của mình á, là phải cần Phật giúp. Okay? And the Buddhas adorn the Pureland. Những cái vị Phật á, người ta excuse me, người ta trang nghiêm cái cõi Phật độ của họ. They adorn their own countries. Pureland is a country. Their own countries of where they practice. Họ tạo cái Phật độ đó, là họ tạo cái cõi. They create an environment that is ideal to help save the living beings that they want to save. Họ muốn tạo cái Phật độ là cái hoàn cảnh mà lý tưởng nhất để giúp những cái người chúng sanh họ muốn giúp giải thoát đó, đắc được giải thoát. And that's why that's still not enough. Cái chuyện nó vẫn chưa đủ nữa. Even though you have the best environment to save people, mặc dù quý vị có cái chỗ mà thuận tiện nhất. Let's say even if you have the best restaurant, the best food possible, the most adorned restaurant there is. Quý vị có một cái tiệm ăn mà ngon nhất, mà đẹp nhất. It's still not enough, is it? Vẫn chưa đủ không? You need to make sure that people get there, want to get there. Phần thứ nhì quý vị phải cần làm là quý vị phần tạo cái muốn khuyến khích người ta tới, người ta phải muốn tới cái tiệm ăn của mình, người ta muốn tới cái trình độ của mình. People need to want to go to your Pureland, and that's where the Buddhas still need to go around and create conditions or affinities with living beings. Bởi vậy mình phải cần tạo cái duyên cho với chúng sanh. Phật với Bồ Tát phải cần đi ra khắp mọi nơi trong cái pháp giới để mà tạo duyên với chúng sanh, để sau này họ tới cái Phật độ của họ. Okay? Is that clear? It's very important. You have to understand that you need to create affinities with the living beings. Phải nhớ rằng mình phải tạo duyên với chúng sanh khác. How do you create affinities with living beings? By helping them, bằng cách giúp người ta. Okay? And then the living beings then are reborn there from their own or from help. Rồi chúng sanh muốn tới cái cõi tịnh độ, the living beings, if they want to be born in the Buddha's Pureland, they can be reborn there through their own ability or through getting help from others. Những cái chúng sanh muốn được vãng sanh cái Tây phương cực lạc thì cõi tịnh độ là tự lực hoặc là tha lực. Okay. And whatever is attained that you can possibly attain, cái gì mà quý vị đắc được là do từ cái tự tánh quý vị ra. Everything you can attain comes from your self nature. All your attainments is through your self nature. Quý vị phải nhớ rằng tất cả những cái thành tựu quý vị có nó gốc nó từ cái tự tánh quý vị ra. All the strength, all your success, all your smarts, all your assets come from your self nature. Tất cả những cái khả năng quý vị, những cái khiếu quý vị, của cải quý vị, tài năng quý vị là từ cái tự tánh quý vị ra. You believe that or not? Quý vị tin như vậy là không? Why do I tell you that? Tại sao nói cái vị như vậy? Because ultimately, eventually, tại nói cái vị như vậy, tại nhắc cái vị. This only giving you an advance reminder that eventually you need to rely on your self nature to finish your cultivation. Cuối cùng khi quý vị tới đạt một cái trình độ nào đó rồi, quý vị phải dựa vào cái tự tính của mình mới thành Phật được. The only way for you to become a Buddha is by relying on your self nature.
Quý vị phải cần dựa vào cái tự tính của mình mới thành Phật được, không thể dựa được người này là khác. You cannot rely on anyone else. Okay, so Victoria, you might as well learn to be independent from now. Okay, thành ra mấy cô còn trẻ phải lo tự túc, bắt đầu lo tự túc, đừng có nương tựa người khác. Okay. Even in the big picture, in small picture, same scenario. You need to learn to depend on yourself. Cái tiểu sự là đại sự, mình phải tự túc, mình thể nhờ người khác được. Okay. So for example, let me give an example. Giảng cho quý vị, ví dụ như vậy. Sư cô đây ngồi thiền lâu không được. For example, the Venerable Bhikshuni here can have a hard time crossing her legs for a long time. It hurts so much, đau quá không? So she tried different things and she prayed. She thử nhiều cái lắm. Làm này làm nọ rồi cầu vang xin rồi niệm rồi tùm lum la. Okay. Sometimes it works, sometimes it doesn't work. Nhiều khi nó có hiệu quả, nhiều khi nó không có hiệu quả, đúng không? Đúng không? Lâu nó có hiệu quả, còn không phải mỗi lần nó có hiệu quả ngay lập tức đâu. So I tell her, is that true? I don't know what she went through, but my guess is that sometimes it works, sometimes it doesn't. Okay. The reason is that the reason for that happening, lý do nó xảy ra như vậy để cho sư cô thấy là phát cái lòng tin. It's by design to help her develop her faith. Okay, that it can be done. Cái lòng tin mình có thể làm được. Okay, nhưng điều mình làm được the best way mình làm được mà cách làm được mà tốt nhất là mình tự túc mình làm, chứ mình nhờ người khác làm nó không có vĩnh cửu. So the point here I'm unveiling for her today is that if you get it, you can accomplish it, and you accomplish because someone helps you. Okay, it's only one time deal. Okay, the best way for you to do it is to get it is by doing it yourself. Okay, thành cái tốt nhất là mình tự lo lấy, mình tự làm lấy, còn không thể nhờ người khác làm được. Why? Because ultimately the Buddha cannot become a Buddha for you. Tại vì cuối cùng Phật không thể thành Phật cho quý vị được. You have to become Buddha yourself. Quý vị phải từ cái sức mình mới thành Phật được. Không ai làm Phật cho quý vị được hết. Okay? Same thing. I mean, you younger Victoria, you eventually understand when you get to be as old as I am, you begin to understand that only you can make yourself happy. No one else can make you happy. Giống như cái gì phải hiểu như vậy. Nhất với người trẻ ta không thấy đó. Người duy nhất mà có thể làm mình hạnh phúc là mình thôi, không ai nào khác làm mình hạnh phúc được hết. You have to understand that no man, no woman, or child can make you happy. Không có người đàn ông, người đàn bà, người con nít nào có thể làm quý vị hạnh phúc hết. Không ai làm mình hạnh phúc đâu. Mình phải tự mình làm hạnh phúc thôi. You have to make yourself happy. To depend on someone else to make you happy. Nếu mình nương tựa vào người khác để làm mình hạnh phúc, you end up being miserable. Quý vị sẽ rất là bất hạnh phúc. Isn't that right, Jasmine? Why do I call her name? I don't know. I just call her name. Okay? Trẻ chưa thấy cái đó. Càng ngày càng lớn tuổi cái đó, it becomes clearer and clearer. Ask the older people. That's what they always tell you. Mấy người trẻ ta chưa thấy cái đó, chứ còn càng ngày càng lớn tuổi càng nói rõ ràng, phải không sư cô? Mình mới làm mình được thôi. Đừng có mong người khác làm cho mình phải tự làm thôi. Và tìm cái phương pháp mà làm thôi. Mình làm thì mình giữ được nó vĩnh cửu. Mình không làm nhờ người khác làm thì ta giúp mình một lần thôi. Lần sau mình ráng chịu. Bồ Tát ai cũng vậy hết. Bồ Tát giúp một lần thôi, đừng có tưởng bở. Bồ Tát mới nói, Bồ Tát cứ tưởng tượng Bồ Tát một lần cần khi Bồ Tát tới, Bồ Tát không có đủ thì giờ đâu. I say the same thing with Buddhists and Bodhisattvas. They come to you every now and then because they want to help you deepen your faith. But you call to them every single time, they will not come there often anymore. Gọi cái cầu cứu tao hoài, bỗng nhiên tao lờ tao không thèm tới luôn nữa.
Ta lơn mặt luôn. Cái người đó nó thành công giáo thì tội nghiệp tôi. If these Buddhists and Bodhisattvas, I say, why doesn't she become a Catholic or something for God's sake? Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Rồi sao? Đưa được nha, đúng duyên mình đưa được đâu sao đâu. Đưa được vậy đâu. Không. Nghĩ sao? Người ta đâu có ngồi thì vẫn đi được phải không? Now she's stuck on something else. This poor old woman, somehow she come to the temple hoping to obtain rebirth. And somehow it's stuck in her mind that she, in order for her to obtain rebirth, she has to sit in full lotus. She has to be able to sit in full lotus. And I never corrected that even. She thinks that unless she sits in full lotus, I will not help her obtain rebirth. I haven't corrected her yet. She's still baffled. How come I help others who I don't require others to cross their legs, but I require her to cross her legs? Sometimes you have to be cruel. Nhiều khi mình phải tàn nhẫn. Để tôi suy nghĩ ra câu hỏi này khó quá, tôi trả lời chưa được. I tell her, this is a tough question, I have to think about it. Để tôi suy nghĩ nha. Từ từ tôi trả lời sau. I will answer, tôi trả lời câu sau này. I will answer later. She insists for an answer right now. Sao? Đây là sao? Thầy nói là phải chịu cái đau, tới khi lâm chung đó thì có thằng đau nhiều lắm, không biết cái phần đó. Phải sự lệnh chứa đừng có vậy là do cái nghĩ, nếu mà con gái gian thì là do cái nghĩ, nhưng mà con thấy nó là có kết quả. Mỗi lần mà con nguyện xin ông tiêu hóa rồi con cũng có nguyện cũng được, mà sau khi không được nữa cái con có nguyện có thầy thì nó cũng được. Nó kéo cái chân lên ngồi tăng phúc được. Cho nên là vậy mà thầy nói với con đó là con nghĩ là bỏ thì con bỏ rồi cái con ngồi cũng được. Cứ đòi hiểu hoài. Tôi chỉ nói là không có được bỏ cuộc. Cái bài học đầu tiên là không được bỏ cuộc. I'm trying to still teach her that one lesson. Don't give up. Just sit for one more minute each time. Ngồi luyện chỉ ngồi thêm 1 phút thôi. Đừng có bỏ cuộc. Bài học đó, bài học chừng đó thôi. Đừng nói chuyện vãng sanh. I said don't talk to me about rebirth yet. Đừng nói chuyện vãng sanh nghe. Bây giờ nói chuyện ngày hôm nay thôi á. Ngày ngồi thêm 1 phút cho tôi. Today you sit one more minute for me. That's all. Khoan vãng sanh nó xa vời lắm. See, rebirth is very far away. She said, yeah, you tell me to sit for one more minute, but automatically my legs unbuckle. Tôi nói gì? Cột cái chân nó lại.
I said, you bind them up. You see, we will not do it. We will not bind yourself up. Nhất định cột chân. Nó lỗi ai ha? Is it my fault? I gave the answer. You see what I said earlier? I give you the answer, you will not believe me. See that? Thấy rõ ràng hồi nãy tôi nói không? Tôi cho quý vị cái lời trả lời đó, quý vị không tin. Nói mà không tin. Tôi nói nó giảng gì, lấy cái chân, nó bung chân ra, cột cái chân lại. Nhất định chịu cột. I said, if your legs unbuckle, I told you this a long time ago. I said, your legs want to unbuckle by themselves, bind them up so that they cannot unbuckle anymore. You will not do it. No matter what. He says it's no different from cultivation, it's no different from being tortured. Precisely. But the only difference is that you torture yourself. I cannot torture you. Cái khác biệt ở chỗ là cô tự tra tấn, còn tôi đâu có tra tấn cô được đâu. Tôi mà tra tấn cô á, là tôi đi ở tù. If I torture you, I go to jail. Đúng. Yeah, ra được rồi. Okay. Ok rồi, được rồi. Không, quý vị lo, tôi không lo chuyện đó. Tôi chỉ làm kinh, còn cái chuyện phân phối chuyện quý vị phải chuyện của tôi. Yeah, rồi mình in 2.000 cuốn. Okay. So we print 2,000 sutras in Vietnam, and we'll distribute it for free. Mình sẽ in 2.000 cuốn ở bên Việt Nam, mình phân phối miễn phí. Reason being that do là tại vì because I decided to point out the depth of the bequeath teaching sutra. Lý do tôi muốn làm như vậy là tại vì tôi nổi hứng, tôi muốn biểu lộ ra cái chiều sâu của cái kinh Di giáo. That hasn't been done before. Trước giờ nó chưa ai làm cái đó. Okay. Thành ra mình chọn cái kinh đó là cái kinh giảng gì mà rất là sâu. It's very simple sutra, it's very very profound. And I decided to review its depth. Tôi làm lộ ra cái chiều sâu nó. Why is that? To help people cultivate, để giúp người ta tu. Okay, yes, question. Con có đọc cuốn sách của thầy, con thấy rất là nhiều cái hư cái này, cái không đúng á, cái mistake á. Con không biết thầy có cách những cái đó không? Mà bây giờ nó lên gì? Nếu trật thì sửa, nói chứ trật chỗ nào tôi sửa. Okay. Biến, nói đi, just point it out to us. Cho tôi biết trật chỗ nào tôi sửa thôi. Okay. Because we have many revisions, tại mình sẽ có nhiều cái xuất bản nhiều lần lắm, thành mình in lần nào lần sau ngày đấy nó càng ít hư hơn, nó càng ít sai hơn. Thành ra nếu mà sửa sớm bây giờ thì nó tốt hơn tí. It's not uncommon to have many editions where people will catch more mistakes. Okay. So anyway, so that's the thing. Any other questions? Since we are on the subject, mình ở trong chuyện này mình nói, we are printing in Vietnam and distributed for free, and in the US we print in the US as well. We don't know where to print in the US yet. Mình sẽ vừa in Việt Nam và in bên này luôn. Ở bên Việt Nam mình in mình miễn phí, bên kia mình miễn phí. Ở đây mình sẽ in, rồi mình chưa biết in chỗ nào. And then next year, rồi sang năm
we probably will plan to go to Vietnam. Trong năm chắc sẽ đi Việt Nam một chuyến. I probably bring about 4 to 6 nuns with me. Trong sang năm chắc sẽ dẫn khoảng chừng 4-5 vị người xuất gia đi chung qua Việt Nam hoằng pháp. Go back to Vietnam and propagate our Pureland Dharma về Việt Nam để truyền cái pháp tịnh độ của mình. Help people obtain rebirth, giúp người ta đắc được vãng sanh, trồng nhân đắc vãng sanh. Okay, so if you are most likely next year or at the latest or the following year, chắc có thể hy vọng sang năm hoặc là sang năm nữa mình sẽ đi một chuyến. So if you may want to tag along, you lay people, những người cư sĩ có thể đi theo để chung. Okay. If you tag along, I promise we will take care of all your lodging and all transportation. So, những cái vị đi theo tôi sẽ lo hết tất cả những cái gì đó, ăn với ở. Okay. You take care of your own airfare and your vacation time. Cái vị lo cái vacation của quý vị, về lo về cái tiền máy bay, cái việc còn phần lại chúng tôi lo hết. The rest of it we'll take care of it. Yes. Okay, before Joseph starts school, probably most likely right after Joseph starts school. So when does he begin the school? Next August. Vietnam, I don't know when it's a good time to go to Vietnam. We don't want to go there too hot. It gets pretty miserable in Vietnam when it's hot. So we need to make plans. But anyway, March and April? That's pretty tight. But anyway, we go. Venerable Heng Liang says she'd like to go to the three regions, the central, north, and Vietnam, so that we bring the Dharma to all 3 regions. Vietnam has 3 regions. So those of you like Randy, you might want to take 2 or 3 weeks off from all your plotting, scheming, making money, and go and go have a vacation or something. Would be. I know. So you may want to take just 2 or 3 weeks off. They should have frowned to keep Remember what I said earlier about stop and smell the roses for maybe 2 or 3 weeks for a change? No, I stopped and I kept the rose and I just squeezed them. So if you're interested, we can make plans to go. Because, for example, Victoria, you can ask mom and dad to help finance the trip and go back to your native Vietnam. Money is not a bad thing at all. Hoặc có Ngân nói là xin phép mẹ đi chơi 3 tuần. Okay, we go and so we can talk more about it. Okay, mình sẽ bàn kế hoạch sau. Okay. All right. So that's a transfer to help people obtain rebirth. Hồi hướng công đức để giúp người ta vãng sanh.